hạnh được trở lại với quý khán thính giả, quý đồng hương cũng như quý con nhân Chúa. Kính thưa quý vị, thật là một cái đặc ân Hồng Vân được ngồi đây trong phòng studio này với những cái vị khách rất là đặc biệt, và có lẽ là quý con nhân Chúa, quý đồng hương, quý tôi tớ Chúa đã mang một ơn Thiên Chúa đối với đời sống riêng của chúng ta, nhưng mà chúng ta cũng đồng thời mang ơn của một người đã đem cái tình yêu thương đến đất nước Việt Nam của chúng ta. Và chắc chắn rằng quý đồng hương, quý con nhân Chúa muốn nghe cái câu chuyện này, và Hồng Vân xin kính mời mục sư Đặng Ngọc Thiên Ân là viện trưởng Viện Thần học Global University sẽ giới thiệu những vị khách đặc biệt này, cũng như những cái câu chuyện mà chắc rằng sẽ cho chúng ta hiểu biết nhiều hơn về những cái công khó của những bàn chân. Có một bài hát nói rằng bàn chân người truyền đạo là cao đẹp biết bao, và bây giờ chúng ta sẽ được biết được những bàn chân đó đã đi đến đâu, những bàn tay đó đã làm những việc gì, những môi miệng đó đã rao truyền cái phúc âm tình yêu thương đến biết bao nhiêu đồng bào, và đã hy sinh chính cái đời sống của trai trẻ của mình vào cái thời rất là trẻ, phải không thưa một sư Ân, để đến đất nước Việt Nam vào những cái thời điểm hết sức là nhiễu nhương, để đem cái tình yêu thương đó đến với dân tộc Việt Nam, và đã thay đổi bao nhiêu tấm lòng. Vì cái đời sống này, những bước chân này, những con người này đã gây dựng đức tin cho biết bao nhiêu đồng hương, đồng bào Việt Nam của chúng ta. Và xin chúng ta bước vào câu chuyện, và Hồng Vân xin kính mời mục sư Đặng Ngọc Thiên Ân, viện trưởng Viện Thần học Global, đã đi đến rất là nhiều quốc gia, đào tạo rất là nhiều quý tôi tớ Chúa cũng như là quý con nhân Chúa để trở thành những người môn đạo hóa, để mở mang vương quốc của Chúa. Và xin kính mời mục sư Đặng Ngọc Thiên Ân. Dạ, cảm ơn cô Hồng Vân rất là nhiều. Chúng tôi cảm ơn Chúa rằng chương trình Niềm tin cuộc sống đã cho chúng tôi có cơ hội để mà chia sẻ những cái gì mà chúng tôi đã hoạt động trong những năm qua. Và có thể nói rằng là khi tôi gặp mục sư Dave Roever, đây là một cái điều rất là phước hạnh trên đời sống của tôi. I would like to share about how I met you. All right. And then, you can speak and I can translate. Good. And then, the audience can hear what our story. Tôi đã gặp mục sư Dave Roever lúc đó tôi 14 tuổi. When I met you, I only 14 years old. That's right. And the first time you came back to Vietnam in 1974, and my dad put the assembly for you to spoke in Da Nang. Và lần đầu tiên tôi gặp mục sư Dave Roever thì ông đến tại Đà Nẵng, và lúc đó là tôi chỉ là một chàng trai thiếu niên mới có 14 tuổi. Thì you came and you said, the first time I came to your country with gun called M16, and now I'm coming back with John 3:16. Yes, sir. Lần đầu tiên ông nói rằng lần đầu tiên tôi đến tại đất nước Việt Nam thì tôi đến với lại khẩu súng M16, là bởi vì đó là cái thời chiến tranh. Nhưng mà ông nói rằng tôi trở lại trên đất nước của quý vị với văn đoạn 3 câu 16. Văn đoạn 3 câu 16 nói rằng vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi Ngài đã ban con độc sanh của Ngài, hầu chả ai tin con ấy không bị hư mất, nhưng được sự sống đời đời. Và từ đó thì tôi bắt đầu gặp mục sư Dave Roever. So let's go ahead and share the story, between how do you met me again, and you can share with that, and we can let people know. Until now, we have like 70,000 students in 28 countries. Và ngày hôm nay chúng ta có tới 28 quốc gia và hơn 70,000 học viên ở trên 28 quốc gia này. Well, first of all, I want to tell you it's a real honor to be on this program together with all of you and with my esteemed friend, Dr. Mark Barcliffe, and with my brother by a different mother, you and me, Dan Dang. Trước hết thì tôi xin cảm ơn đài truyền hình đã cho phép chúng tôi được đến với lại chương trình trong buổi ngày hôm nay, và tôi rất là đặc ân được ngồi chung với lại cô Hồng Vân cũng như bạn thân của tôi là mục sư Mark Barcliffe, và người anh em của chúng tôi có thể đó là cùng một cha chỉ là Đức Chúa Trời, nhưng mà chúng tôi cảm ơn Chúa, đó là cái tình yêu mà Chúa đặt để trong mỗi đời sống chúng tôi. I'd like to share some of my personal experience during the war. Would that be acceptable at this point? Yes, sir. I am very honored, and I say that very carefully. I want you to understand I truly mean the word. I'm very honored to have served my country in the country of my love, Vietnam. Tôi muốn nói một cái chữ đặc ân, chữ đặc ân này rất là quan trọng, bởi vì đặc ân này chúng tôi được đặc ân để mà chúng tôi được phục vụ cho tổ quốc của tôi, và tôi cũng được cái sự đặc ân đó và phục vụ cho tổ quốc của quý vị nữa. I was there following the 1968 Tet Offensive,
And my injury was in July of 1969. I had been there for 8 months, and I was supposed to be there for a year and a month. Tôi đã đến thăm chiến ở tại đất nước Việt Nam sau cái trận Tết Mậu Thân, và tôi đến đó năm 69 và tôi bị thương vào tháng 7 năm 1969. And in 1969, I was on the Vamco-Te River near the village of Tutua, and I had a hand grenade I was trying to throw to burn down the brush. It was called white phosphorus. Và trong cái trận chiến đó thì tôi đã đi trên cái sông là vòng cảo ở Tây, và trên cái tuyến đường đó thì tôi cầm một cái trái lựu đạn là trái lựu đạn phosphor đó. Trái lựu đạn này là để mà tôi liền xuống để mà đốt hết tất cả những các cỏ bụi, những cái bụi rậm ở trên cái bờ ven cái sông đó. When I drew back to throw the grenade, I didn't know I was in the crosshairs of a sniper, and he pulled a trigger and he shot for my head, but he missed and hit my hand, and the grenade exploded. Và khi mà tôi rút cái chốt lựu đạn của cái lựu đạn phosphor đó để mà tôi đốt những cái bụi rậm đó thì tôi không có biết rằng có một người lính tỉa bắn tỉa đó đã bắn vào, nhắm vào trong cái đầu của tôi, nhưng mà bắn trật vào cái đầu của tôi và bắn vào trong cái tay của tôi. When the grenade exploded, I lost half my skin, and 60 pounds of my flesh was blown off me. Và khi mà họ bắn trúng vào cái tay của tôi thì trái lựu đạn nằm trên tay tôi nó bị nổ ra, và khi cái trái lựu đạn nó nổ ra thì nó đã đem hết tới 60 pound trên thân thể của tôi, đã rời khỏi thân thể của tôi. My face was blown off, and including my nose, but I got a new nose this year. 48 years after my injury, I have a nose. I'm proud of it. It's a boy. Ông nói rằng là khi mà cái trái lựu đạn nó nổ đó thì cả nửa cái khuôn mặt của ông bị mất hết, ngay cả nửa cái lỗ mũi của ông nữa, và ngày hôm nay thì ông có một cái lỗ mũi mới, và lỗ mũi này là mũi của con trai. My ear was blown off, my whole face, my chest, my arms, my fingers all came off except that one. And on this hand, these fingers survived. Just the fingerprints were burned off, and my thumb was blown off. They built what I have out of my hip. Và ông nói rằng cái lỗ tai của ông là lỗ tai giả, và khi mà cái bị thì lỗ tai ông cũng bị mất hết, tất cả tóc ông cũng bị mất, và cái bàn tay của ông thì quý vị thấy rằng là nó rất là cong hết, nó bị hư hết, và cái ngón tay của ông thì một cái ngón trỏ này thì làm bởi họ lấy cái thịt được từ nơi cái mông của ông và họ làm ra cái ngón tay này. I went blind in my eye and deaf in my ear, and my hair came off, but I got my hair back. I bought it from a guy in China. Ông nói rằng là cái con mắt của ông thì bị đuôi mù, lỗ tai thì bị mất, và cái tóc ông thì bị mất hết tất cả, bị cháy hết, và ông ngày hôm nay ông đã có tóc là bởi vì ông mua ở tại Trung Quốc. I don't mind the hairpiece. I really like it, but I don't like it when the wind blows. I've chased it across many parking lots. Ông nói rằng ông không có quan tâm đến cái đầu tóc giả của mình, nhưng mà cái mà khó chịu nhất là cái mỗi lần mà những cái luồng gió lớn đó mà nó làm mất nó bắt bay cái tóc giả của ông đi đó, thì đó là cái vấn đề mà ông quan tâm tới. I was chasing it one day trying to catch my hair. It was blowing, and a dog beat me to it. Khi mà cái đầu tóc giả bị gió thổi bay đi thì nó bay đi, thì con chó nó chạy nó tới nó cầm cái đầu tóc giả của ông, và ông phải chạy theo con chó đó để ông giật lại cái đầu tóc giả đó. And I have an artificial ear. It comes off, and sometimes I didn't want it to come off, and it came off and scared all the children. Và cái lỗ tai tôi là lỗ tai giả, cho nên cái nhiều khi nó rớt ra, và cái nhiều khi nó rớt ra thì tôi cũng không muốn lấy ra để mà tôi dọa nạt mấy em bé nhỏ nữa. But you know, the reason I can laugh about it is because, first of all, I'm not regretful. I do not regret that I was injured for something I believe in. Và cái lý do mà tôi vẫn còn có thể cười trong ngày hôm nay là bởi vì những cái gì quá khứ, tôi thấy rằng tôi không có một cái điều gì mình phải lo đến nhìn lại cái quá khứ của mình. I believe in freedom and the right for people to have the access by faith, unthreatened, to serve God. Và tôi thấy đây là một cái điều mà chúng tôi đã đem đến, đó là cái sự tự do, sự tự do của chúng ta để mà chúng ta thờ phượng Đức Chúa Trời. What the world needs to know is that Christians are the best citizens in the world. They don't cheat, they don't lie, they don't murder, they don't do all those things that governments hate. They pay their taxes,
They are fair to their neighbor, and they help each other in time of difficulty. What government would not want that? That is a good thing, and I'm proud that I was able to fight for that cause. Và tôi nói rằng những cơ đốc nhân họ là những công dân tốt, họ đóng thuế, họ không gian lận, họ làm tất cả những vì gì để đi đến một cái điều rất là đúng mà Kinh Thánh đã dạy dỗ họ để làm theo. Đó là những người mà tín hữu. Khi những người tín hữu chân chính thì họ làm theo những gì Kinh Thánh dạy dỗ cho họ. Và không có một chính phủ nào có thể chê bai hoặc là đẩy họ ra nếu khi họ làm những việc chân chính và làm theo những gì Kinh Thánh dạy dỗ họ. And so I don't talk too long. I'll conclude by telling you that after my injury, I was 1 year and 2 months in the hospital. And 48 years later, they're working on me again still. I've had 55 operations, and I hope they're all done now. I hope there's no more. But even if there are more, that's okay, because I'm not ashamed of my scars, and I'm very proud of the fact that I served both my country and the Vietnamese people. Và ông nói rằng ông không có thấy xấu hổ về những cái vết sẹo trên mặt của ông, là bởi vì ông rất là tự hào về những cái gì ông đã cúng hiến đi cho đất nước, cúng hiến cho tất cả những cái gì mà ông đang tranh đấu để tìm được, đó là cái sự tự do. And I'm very grateful that the government in Vietnam has permitted me to come into the country. We built the first cardiac care center with a catheterization lab that actually worked, and it worked great, and we saved many, many lives on that table. Và ông cũng cảm ơn rằng là đất nước Việt Nam đã cho phép ông đưa cái đoàn từ thiện vào ở trong đất nước Việt Nam để trang bị một cái hệ thống thông tin mật ở tại cái nhà thương Nguyễn Trãi, và cái nhà thương hệ thống thông tin mật đó đã cứu rất là nhiều sinh mạng. And in addition to that, most importantly, I believe, is that we now have available to the Vietnamese people through Global Reap. The university called Global is this man's responsibility, and Dr. Mark Barcliffe and yourself, Dan Dang, have worked tirelessly to bring about the opportunity for the Vietnamese people to have a quality Christian education. Và chúng ta biết rằng những cái hệ thống thông tin mật để mà chúng ta cứu những cái mạng sống đó, thì cái ý của ông muốn nói tại đây rằng chúng ta sẽ cứu được cái sinh mạng, nhưng mà cái điều quan trọng ấy là cái sự sống đời đời. Và Viện Đọc Toàn cầu đã phối hợp với lại tổ chức của mục sư Dave Roever để chúng tôi đem một cái chương trình đến cho những người dân tộc, người Việt Nam nói tiếng Việt Nam, để biết được một cái chương trình môn đệ hóa để họ biết được cái sự sống đời đời. So we do heart work in two ways. One, we do heart work for the damaged heart with we do pacemakers, we do stents and angiogram, angioplasty, but we do the other heart by giving hope to the brokenhearted and the hope that is found in knowing Jesus Christ. Và cái điều chúng ta thấy rằng trong cái trái tim của chúng ta thì chúng ta có hai cái sự. Một cái thì chúng ta có thể sửa lại những cái khi mà cái trái tim của chúng ta bị hư hoại, chúng ta sẽ bỏ những cái máy trợ tim, hay là chúng ta chữa tim, hay là chúng ta làm như thế nào đó để cho cái trái tim của chúng ta hoạt động trở lại. Nhưng một cái phần khác đó là cái phần tâm linh. Và khi mà chúng ta đem tới cái sự đau lòng, chúng ta đem đến một cái điều gì đó mà không có thể nào mà chữa lành được, duy chỉ có Chúa Giêsu Christ. Đây là cái vấn đề mà chúng tôi giới thiệu về cái tình yêu của Chúa, Ngài thì đáng rịt lành những cái vết thương lòng của chúng ta. Và chúng tôi cảm ơn Chúa. Dr. Mark Barcliffe, I met you how many years? It's been 11 years this month, I think. Tôi đã gặp mục sư Ăn hơn là 11 năm. Cảm ơn Chúa, chúng tôi làm việc chung với lại mục sư Mark Barcliffe là viện phó của Viện Đại học Toàn cầu. Và cảm ơn Chúa trong cái tâm tình của mục sư đã đến không biết bao nhiêu lần, đã đến đất nước Việt Nam của chúng tôi để chia sẻ tin lành. I don't know how many times, can you count how many times you came to Vietnam? I've lost count, but between 30 and 40. Ông nói rằng là ông không còn tính nhớ bao nhiêu lần nữa, mà tầm 30, tôi nghĩ rằng là hơn 40 lần, tại vì có năm thì chúng tôi đã đi tới 4-5 lần để mà đi đến Việt Nam. Sometimes we went to Vietnam 4 or 5 times a year too to do a lot different things, what we do in Vietnam. Tell me the reason why you had the heart for the Vietnamese people. Well, because I've been to Vietnam and fallen in love with the country and the people. I believe that everyone that's a follower of Jesus should have the opportunity to study and grow in that relationship with him, and that's what Global University does.
And through Brother Dave, we had an opportunity as a university to develop a program in the Vietnamese language. And working with Brother Dan, we began at first slowly. And I remember when Dan told me, Mark, we're going to have thousands of students in Vietnam. And I didn't laugh at him out loud, but I kind of shook my head and thought, I'd be so happy if we just had 100 students. That was 10 years ago, 11 years ago. And today, as Dan said, in many, many countries, not just in Vietnam, but now tens of thousands of Vietnamese-speaking students growing in their relationship with Jesus. We have two different curriculums, one at 18 courses, the other 18 courses, so we've got 36 total courses that students are able to take and grow in the relationship with Jesus and learn how to share that with others and to help others and to serve other people, how to be good citizens, how to have a good marriage, and we've just seen that program explode across many, many different Christian groups in Vietnam. Ông chia sẻ, tôi hỏi lý do tại sao ông có cái tấm lòng cho người Việt Nam của chúng ta. Thì ông nói rằng khi lần đầu tiên tôi đến ở tại Việt Nam thì người Việt Nam đã chiếm lấy trái tim của ông. Và tôi với lại mục sư Mark chúng tôi đã sánh vai với lại nhau và lo những cái công việc mà chúng ta biết rằng tất cả mọi sự rồi sẽ qua đi. Tất cả mọi sự rồi sẽ qua đi. Nhưng mà cái điều quan trọng là khi chúng ta nhắm mắt, chúng ta mở mắt ra, quý vị đang ở đâu, thiên đàng hay là ở địa ngục. Đó là cái công việc của mục sư Mark. Ông làm việc chung với chúng tôi và muốn đem một cái tin lành, đó là một cái sự hy vọng đến cho tất cả mọi người. Giống như mục sư Dave Roever đã trình bày, tất cả mọi chúng ta, trái tim chúng ta cần có cái sự hy vọng. Và cái sự hy vọng đó đem tới cái sự cứu rỗi. Cho nên đây là một cái công việc mà ông nói rằng đem một cái khóa trình, một cái chương trình để mà đào luyện môn đệ để biết, để hiểu được lời của Chúa và hiểu được lời của Chúa để họ được làm việc theo lời của Chúa, để họ được lớn lên trong Chúa. Và đây là một cái điều rất là quan trọng. Tôi thường giỡn với là một sư, tôi nói rằng hầu hết thì chúng ta hay nói rằng chúng ta già trong Chúa, mà Chúa cần chúng ta lớn lên trong Chúa, chúng ta không cần chúng ta già trong Chúa. Dễ dàng chúng ta nhận diện khi chúng ta già trong Chúa, ta sẽ đếm cái năm tuổi chúng ta đã theo Chúa. Nhưng mà lớn lên trong Chúa thì chúng ta xăng tay áo lên mà chúng ta hầu việc Chúa, và đó là công việc của chúng ta. Dr. Mark Barkley, thank you so much for your time to, well, actually I said thank you so much for your love for the Vietnamese people. 11 years, that's a lot of work. And we also, on the behalf of Vietnamese people, we thank you for your wife too. She have to, I can say, I don't know how many, times she missed you. I understood that very well about my wife also too. So please keep our regard to you, your family, and your love to the Vietnamese people. And Dr. Dave Roever, thank you for your heart. I know that from the day one, you said half of your body means 60 pounds of your flesh in Vietnam. So you are half Vietnamese and half American right now. Yes. Chao ong manoi. I don't know what that means, but there it is. Dạ, chúng ta cảm ơn Chúa và xin gửi lại. Và mục sư Ân Hồng Vân muốn trở lại cũng được nghe câu chuyện của mục sư cũng đã nói là bây giờ thì mục sư đã với cái chức vụ mà mục sư đã đi đến nhiều cái nơi để mà khích lệ những người lính để mà trước khi họ đi ra quân trường. Vâng, thưa mục sư có thể. The question she would like to ask you about you mentioned earlier about the mission, what you went to the military base and pray for the soldier before they going out to the battlefield, and the wounded soldier when they coming back. Will you tell us about a little bit about that? Tôi muốn hỏi câu hỏi rằng là hiện nay thì ông là một vị tướng được phong chức là 1 sao, và ông đi ra để mà chia sẻ, đem một cái sự hy vọng đến cho những người lính, và ông cũng là người đi ra để huấn luyện, giúp đi cho những người cựu chiến binh, những người mà thương phế binh, mà khi họ về họ mất hết tất cả những cái sự hy vọng, và ông đem lại cái sự hy vọng đến. So would you please share with us about your work right now with the government, with the military, and how you can help our veteran, our people who serve in military right now? Well, I'm very happy to be part of a program
in the United States Department of Defense. It's called the Comprehensive Soldier Fitness Program. Và ông mà rất là vui sướng và hiện nay ông đang phục vụ ở trong chính phủ Hoa Kỳ, trong quân đội về cái chương trình là đem một cái sức khỏe đến cho những cái người tàn tật. There are 5 pillars, they call it, 5 areas of soldier fitness, and they are marriage, financial, physical, emotional, and spiritual. And I have been assigned by our government to the spiritual pillar to encourage our warriors and to help them through their struggle with thoughts of suicide, those dark places they go in their minds. Trong cái phần của quân đội thì khi mà những cựu chiến binh đi về hay là những binh sĩ mà khi về họ bị thương đó thì họ có một cái phần về tâm lý rất là lớn, cho nên họ chia ra làm 5 phần. Thì về cái vấn đề tài chính của họ cũng có thể đem tới họ mất đi cái sự hy vọng, về cái gia đình của họ, về tất cả những phần khác, nhưng mà cái phần tâm linh rất là quan trọng. Cho nên chính phủ đã mời ông lo về trong cái phần tâm linh, và ông đã dùng cái phần tâm linh này để mà đem tin lành của Chúa đến để cho những cái người chiến sĩ này. It's very important for the people to understand that after 9/11, the young men and women of America would become involved in a war that was extremely stressful to the mind, not to mention the physical condition they had to be in. Và chúng ta biết rằng sau cái 9/11 thì những người lính họ phải đối diện với là một cái nan đề rất là lớn, và cái nan đề đó họ phải đối diện với trong cái tâm trí của họ. Và cái nan đề này đã đem tới một cái sự mà khủng hoảng cho chính cái đời sống của họ, và khi mà họ trở về lại đất nước Việt Nam, đất nước Hoa Kỳ. One of the key parts of what I do is to help prevent suicides among our troops. Một cái chìa khóa mà rất là lớn là ông giúp để mà tránh ngăn chặn trong cái vấn đề mà những người trai trẻ này họ khi mà họ trở về từ cái quân ngũ của họ trở về đó thì họ dễ dàng để họ tự tử. I've done 6 tours to Iraq, 2 to Afghanistan, and I've also gone to Saudi Arabia, Kuwait, Oman, Qatar, United Arab Emirates, Bosnia, Kosovo, and South Korea, and I don't expect you to remember all of those. I don't, but I can tell you this. Ông đã đi đến 6 lần đi đến ở tại nước Iraq, và 2 lần đến Afghanistan, và một số lần ông đi đến những cái nước mà gọi là liên hệ tới cái vấn đề mà của Hồi giáo và hoặc là những cái gọi là terrorist. I didn't include Syria and many other places that they send me, that I have gone to. Whatever place there are warriors that are struggling, our nation pays the bill to send me to them to help stop the hemorrhaging of suicide and abuse of drugs, alcohol, and the violence in the home when they come back. Ông chưa có kể đến là ông đi đến những nước Syria hay là những cái nước Trung Đông đó, đến những cái nước mà Hồi giáo quá khích mà họ có những cái sự khủng bố rất là nhiều trong những đất nước đó, và đến với lại những người quân nhân Hoa Kỳ giúp cho họ để mà họ đừng có bước vào trong cái sự khủng hoảng, trong cái sự tự tử của họ. I think it's very important for the viewers to know that I'm not called because I'm brilliant or some magical thing. I'm scarred. I'm burned. I've been shot up, set on fire by the enemy. And when these young men and women in today's war see me, they say, he knows how I feel. And they listen to what I say. Và ông nói rằng là ông được mời gọi đến không phải là ông có cái tài năng giỏi giang gì hết, hay là một cái người nổi tiếng gì hết, nhưng mà ông đến, họ mời ông là bởi vì trên khuôn mặt của ông có những cái vết sẹo. Và ông khi mà họ nhìn ông thì họ nói rằng ông này hiểu được cái tâm trạng mà những người chiến sĩ này đang đối diện. And finally, it's very, very important that if I'm going to go in and give support to our troops emotionally, I have to be able to give them something to follow up with. And that's where Dr. Mark Barcliffe comes in. He comes in with the global university programs that establish these men and women with something to hold on to instead of empty promises, you'll be fine. No, we give them something that changes their life for eternity.
Và đó là chúng ta biết rằng khi mà chúng tôi đến với lại những cái người mà đang bị tâm lý đó, thì chúng tôi không có đến với cái bàn tay không hay là nói những cái lời trống rỗng để mà an ủi họ, đem tới họ một cái hy vọng mà không có một cái nền tảng gì hết. Cho nên đó là lý do tôi làm việc chung với một sư Mark Bartlett. Chúng tôi đến và chúng tôi đem một cái lời hứa chắc chắn để họ có được một cái nền tảng vững chắc, và những cái lời hứa đó giúp cho họ để mà họ tiếp tục sống. And I'll tell you something. I love my job. I love doing what I do. It is a great personal satisfaction beyond any words I can tell you to be able to shake hands with a young man, look him in the eye, and that young man say to me, Mr. Roever, you have changed my life with hope in Christ. That is worth everything. Và tôi rất là thích cái công việc làm của tôi. Tôi rất là thích công việc làm của tôi, mà mỗi lần khi tôi đến với lại những người quân nhân, những người mà bị vỡ lòng, những người đang bị tâm lý, những người đang bị khủng hoảng, những người đang bị một cái điều gì đó, và chúng tôi đem được cái sự hy vọng. Và khi mà đem tới giúp cho họ có được cái niềm tin, cái sự hy vọng rồi đó, và họ đến và nói với tôi rằng là mục sư ơi, cảm ơn ông đã giúp cho tôi, và ngày hôm nay tôi nhận được cái sự hy vọng đó và tôi bắt đầu tiếp tục sống. Và đó là tất cả những cái niềm vui và tất cả những cái gì mà tôi trông mong, trông đợi đến những cái người đến nói tôi như vậy. And when we all die and we go to heaven, we can finally all speak Vietnamese together. Và chúng ta biết rằng khi mà chúng ta nhắm mắt tắt hơi, chúng ta đi qua đời, chúng ta lên thiên đàng hết, thì chúng tôi chắc chắn rằng chúng ta lên trên đó chúng ta sẽ nói tiếng Việt Nam trên tại nơi đó. God is Vietnamese. Didn't you know that? Quý vị biết rằng Đức Chúa Trời chúng ta là người Việt Nam không? Amen. Doctor. Mà trở lại với Dr. Dave á, thì could you share with us how do you feel being educate 70,000 thousand students in 28 countries? Wow, how do you feel, sir? Một suy nghĩ như thế nào khi mà đã có 70.000 học viên trên 28 quốc gia? How hard it is? How do you think how hard? Well, what Global University does is it's not one person. It's a huge team of people in the U.S. where our university is accredited, and around the world in the countries where we teach and have schools, and it's incredibly fulfilling to be a part of that. I'm your just job too, don't I love my job so much. I sometimes feel that I'm the most blessed of all men for being able to travel as I do and meet the real heroes of the faith that I meet, and to see the impact of training on new believers and more experienced believers. Global University has programs through not just undergraduate level, but into the graduate level, master's degrees and a doctor of ministry. But to see, first of all, lives changed, and then see them growing to the place where they're impacting other lives and impacting their communities, that's where it's really exciting. Well, you want to translate that for her? Translation. Chúng ta thấy rằng chúng ta cảm ơn Chúa rằng ông đã chia sẻ rằng là cái điều mà làm cho ông rất là thích thú để mà có thể đi ra đem tin lành của Chúa đến cho 28 quốc gia và có 70.000 học viên, là chúng tôi được đào luyện môn đệ mà chúng tôi thấy họ được lớn lên, và khi mà họ lớn lên họ cứ tiếp tục đi từng những các bước để mà họ lên tới những cái chương trình cao học, và họ tiếp tục đi lên, tại vì cái Viện Học Toàn Cầu là cái trường được tất cả các điểm được chấp nhận gọi là accredit đó. Cho nên rằng là khi mà thấy họ được lớn lên và họ phục vụ Chúa và họ tiếp tục qua sự học về hầu việc Chúa đó và phục vụ Chúa, thì cái con số nó càng ngày càng được tăng lên. Cho nên khi mà muốn được cái sự hoàn tất thì phải có một cái đội ngũ rất là lớn, và đội ngũ này là do những người học viên và họ học, họ nhận được và họ tiếp tục để mà họ đi ra họ làm những công việc mà Chúa kêu gọi họ. Và ông nói là cái công việc đó làm cho ông rất là thích thú, và ông rất là nhìn thấy thấy những cái sự kết quả mà Chúa đặt để trên dân sự của Ngài. Và sau 70.000 học viên thì những người đó có khoảng bao nhiêu phần trăm đã trở thành những vị giáo sư, thưa mục sư? Dạ, có thể nói rằng một số lớn thì còn đang học, một số lớn thì lại là những người sắc tộc, và một số lớn thì là những người Việt Nam đang sinh sống nhiều nơi trên những quốc gia khác nhau. Và ngày hôm nay thì chúng tôi không phải là đến với lại cái ngôn ngữ tiếng Việt không, và chúng tôi đến với lại người châu Phi. Hiện nay thì chúng tôi có giám đốc của chương trình người Liberia,
Người Liberia này là một cái người da đen sinh sống tại Hoa Kỳ, nhưng mà họ muốn đi ra khỏi nước và họ muốn đi về lại nước châu Phi. Thì Mỹ đã có một cái nơi mua miếng đất cho họ và họ về họ lập quốc tại nơi đó. Thì ngày hôm nay chúng tôi cảm ơn Chúa rằng chúng tôi có những người Liberian ở tại nơi đó, và qua Viện Đọc Toàn Cầu chúng tôi cảm ơn Chúa, rất là khích lệ, rất là lớn. Đây là phân khoa tiếng Việt mà chúng tôi có thể đi đến được nhiều đất nước, chứ không phải là tiếng Việt không. Chúng tôi đi đến nước Kenya, chúng tôi đi đến nước Nigeria, chúng tôi đến nước Peru, El Salvador, chúng tôi qua Norway, chúng tôi qua Đức. Và ngày hôm nay chương trình của Viện Đọc Toàn Cầu phân khoa tiếng Việt, chúng tôi đã có rất là nhiều cái ngôn ngữ của các bản xứ của nhiều đất nước. Chúng tôi đã dịch được tới 9 ngôn ngữ, và ngay trong đó đã có ngôn ngữ người Hà Mông. Và chúng tôi cảm ơn Chúa rằng chúng tôi đang hoạt động ngay tại Trung Quốc nữa. Và con số có thể nói rằng trong năm đến đây, chúng ta có thể trở lại trong gặp chương trình Niềm Tin và Cuộc Sống, thì chúng tôi sẽ tường trình con số của Trung Quốc hiện nay rất là lớn. Trung Quốc có tới 70 triệu tín đồ đang sinh sống tại Trung Quốc, và con số đạo luyện môn đệ chúng tôi đang kết hợp và kết nối với lại những đầy tớ Chúa rất là lớn lao. So, một sư có thể mời Dr. encourage những vị đã được học thì sẽ trở thành những người kết quả công việc Chúa như là Dr. và ông. So we would like you to go ahead and have the words of encouragement to those people who already studied, so they can just like you. You know, one now you had 60 and 100 and kept multiply the number, and those people who looking for to study with us or something like that one, had something invited them to our school. Be happy to, yes. First of all, I believe that learning is something we have to do our whole lives. Okay. And the growth comes from learning. And so if we continue seeking to learn throughout our whole lives, we keep growing. And if we keep growing, we're alive and we're contributing and making an impact on others. And I just want to encourage everyone to be involved in learning. And I speak especially to the Christian community, those who are followers of Jesus, that we have an opportunity to grow in Jesus and to learn more, to be able to contribute around us and impact this world with the good news that we've received that happens as we continue to learn and grow. Chúng ta biết rằng học, cái quá trình học cả cuộc đời của chúng ta vẫn tiếp tục học. Và khi càng học thì chúng ta mới càng lớn được ở trong những cái gì mình có hiểu biết trong cái đời sống của chúng ta. Cũng như vậy, con người cần phần tăng trưởng để mà chúng ta có thể làm những công việc lớn hơn. Cho nên chúng ta cần phải học. Và ông nói rằng tất cả những quý vị, những người đã tiếp nhận Chúa, quý vị cần phải học lời của Chúa để chúng ta được lớn lên. Và khi chúng ta có lời Chúa, chúng ta lớn lên, chúng ta sẽ làm những công việc rất là lớn cho nhà của Chúa. Chúa đang đặt để và dành cho tất cả những con dân của Chúa hãy học lời của Chúa. Bởi vì đó là lời hàng sống mà chúng ta cần phải có lời của Chúa. Kinh Thánh Chúa cũng có nói rằng là người ta sống không phải là nhờ bánh không thôi, nhưng mà nhờ lời của Đức Chúa Trời nữa. Cho nên chúng ta cần phải ăn nuốt lời của Chúa để chúng ta lớn lên mặt tâm linh, để mà chúng ta mới có thể đi ra hầu việc Chúa. Yeah. So, một sư có thể encourage hai vị wrap up nói thêm. Yeah. So, Dr. Roever, you had a last word with the audience, to motivate them and encourage them to share the gospel and do just like you. I know your life is impact not 1,000, not 100,000, but I've been around with you, Dr. Dave Roever. I know your life been impact like million people, and you've been travel like 90 something country. Tôi cảm ơn Chúa. Tôi nói với mục sư là đời sống của mục sư không phải là ảnh hưởng cho 100 người, 1.000 người hay là 100.000 người, nhưng đời sống của mục sư Dave Roever đã đem đến sự ảnh hưởng hàng triệu người, và ông đã đi hơn 90 quốc gia để chia sẻ tình yêu của Chúa và đem cái sự hy vọng đến. So would you go ahead and have the last word to the audience? Well, I'd be glad to, and I'll tell you that my job, as I mentioned earlier, with the Department of Defense in that program, I am titled a resiliency coach. Và nãy tôi có nói về cái chương trình mà đặc biệt chúng tôi đang làm việc với lại chính phủ Hoa Kỳ đó, thì cái chức vụ chúng là rất là đặc biệt. What that means is that I train young warriors that when they get hurt, when they've been shot, when they've been burned, or when they go through the mental depression that comes through
post-traumatic stress. I trained them how to come back from the brink of suicide, the brink of looking for answers in alcohol and drugs. Và cái công việc đặc biệt mà tôi muốn nói tại đây đặc biệt như thế nào? Đặc biệt để đem những người thất vọng, những người ngã lòng, những người nghĩ rằng mình chỉ tìm cái chết hay là tìm những thuốc phiện hay là những rượu bia để mà mình giải sầu. Nhưng mà ông muốn đem họ trở lại, đem họ tới lại một cái sự hy vọng. Và cái sự hy vọng đó rất là đặc biệt. The history of England has one of the greatest spokesmen that ever lived, Winston Churchill, and he made this statement. And it was the shortest speech he ever made, but it's the most famous. And he said to a schoolroom of young boys, never, never, never give up. And that's my message to you. When you're hurting the most, when you feel like no one cares, when you're broken and your dreams are shattered, your health is gone and you think there's nothing to live for, never, never, never give up. Jesus loves you. We love you. And you're going to make it. But you got to hang in there. Và ông nói một cái câu nói bất hủ của Churchill nói như thế này. Trong một cái bài diễn văn, ông nói rất là ngắn gọn. Và ông khuyến khích tất cả mọi người rằng là đừng có ngã lòng, đừng có bỏ cuộc. Dầu bất cứ những cái nan đề nào xảy đến cho quý vị, đừng có ngã lòng và đừng có bỏ cuộc. Đừng có bỏ cuộc. Bởi vì Chúa Giêsu yêu quý vị rất là nhiều. Đừng có bỏ cuộc. Quý vị đang đối diện với tất cả những cái nan đề nào trong đời sống của mình, hãy đừng bỏ cuộc. Bởi vì Chúa Giêsu yêu quý vị. Chúng tôi yêu quý vị. Và Chúa Giêsu rất là yêu thương quý vị. Thật là một sự vinh hạnh đã được đến với lại chương trình của Niềm Tin và Cuộc Sống, được ngồi với lại cô Hồng Vân cũng như đệ tớ của Chúa, mục sư Dave Roever, mục sư Mark Barclay. Và chúng tôi cảm ơn Chúa là cái tấm lòng yêu thương của đệ tớ, của những đệ tớ của Chúa rất là lớn với lại cái người Việt Nam của chúng ta. Họ yêu thương dầu có bao nhiêu cái ca mổ, dầu sức khỏe không được tốt, nhưng mà họ vẫn đi ra và họ đem cái tình yêu thương của Chúa đặt để qua cái đời sống của họ, và họ đem cái tình yêu thương đến cho người Việt của chúng ta. Tôi mong mọi tất cả những người đang nghe trong chương trình trong buổi chiều hôm nay, hay là buổi sáng hôm nay, hay là buổi trưa hôm nay, nơi nào quý vị đang có theo dõi chương trình này, họ đi ra và đem một cái sứ điệp rất là quan trọng là Chúa Giêsu yêu mọi chúng ta. Và người Việt Nam của chúng ta, đây là đến lúc chúng ta cũng phải đứng lên và chúng ta đi ra và đem cái sự hy vọng đến cho những người hư mất. Và chúng ta biết rằng Chúa Giêsu yêu quý vị rất là nhiều. Và giống như một sư nói rằng, tất cả quý vị đang đối diện những sự đau thương, sự ngã lòng, bất cứ một cái điều gì xảy ra cuộc đời quý vị, đừng có bỏ cuộc. Bởi vì Chúa Giêsu yêu bạn. Xin Chúa ban phước cho quý vị. Vâng, cảm ơn sự theo dõi của quý khán giả, quý đồng hương cũng như quý cá nhân Chúa. Đây là những quý mục sư đã đồng hành với mục sư tiến sĩ Billy Graham để thay đổi bao nhiêu cuộc đời, biến đổi bao nhiêu đời sống để kết quả cho công việc Chúa. Vâng, chắc rằng lời chia sẻ của mục sư đã đến với quý vị và ước mong rằng những lời này sẽ đồng hành với quý vị để có thể chúng ta cùng lắng nghe tiếng của Chúa gọi để có thể thay đổi và biến đổi chính đời sống của chúng ta để kết quả cho công việc Chúa. Kính cảm ơn sự theo dõi của quý khán thính giả và mong ước mong có dịp sẽ trở lại với quý khán thính giả cũng như một sư Đặng Thiên Ân, và có dịp chúng ta sẽ đem nhiều cái câu chuyện làm chứng bằng những cái người thật, việc thật mà chúng ta đã được nhân chứng hôm nay. Xin cảm ơn quý khán giả, quý đồng hương, và xin cảm ơn quý mục sư.